hương nước nhớ nguồn. Làm con phải hiểu em ơi, hãy nhớ năm xưa những ngày còn thơ, không ai nuôi dưỡng, công đức sinh thành. Người ơi đừng quên, công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Người ơi trên đời nhớ công người nuôi dưỡng, đó mới là hiền nhân. Vì đâu anh nên người tài ba, hãy nhớ công sinh thành, vì ai mà có ta. Uống nước nhớ làm con phải hiểu, công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Làm con phải hiểu em ơi, hãy nhớ năm xưa những ngày còn thơ, không ai nuôi dưỡng, công đức sinh thành. Người ơi đừng công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Người ơi làm người ở trên đời nhớ công người nuôi dưỡng, đó mới là hiền nhân. Vì đâu tài ba, hãy nhớ công sinh thành, vì ai mà có ta. Uống nước nhớ nguồn làm con phải hiểu, công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra.
bao la như biển Thái Bình dạt dào. Tình mẹ tha thiết như dòng suối hiền ngọt ngào. Lời ru êm mái như đông lúa chiều dì sao. Tiếng ru bên thềm chẳng tà rồi bóng mẹ thương con như vầng trăng tròn mùa thu. Tình mẹ yêu mến như làn gió đùa mặt hồ. Lời ru mang mang nên như sáo diều rất xa. Nắng mưa sớm chiều vui cùng tiếng hát trẻ. Con đã yên giấc, mẹ hiền vui sớm biết bao. Thương con quê sớm bao tháng ngày, lặn lội dẻo neo nuôi con tới ngày lớn khôn. Dù cho mưa gió không quặn thân gầy mẹ. Một sương hai năm cho bạc mái đầu buồn phiền. Ngày đêm sớm tối vui cùng con nhỏ một niềm. Tiếng ru êm đêm mẹ hiền năm tháng chiến. Trên bao xóm làng gần xa, tình mẹ dâng tới chẳng ngăn đứng lặng để nghe. Lời ru sáo xuyên núi đồi suối rừng dặn tre, sóng ven Thái Bình im lìm khi tiếng mẹ. Lòng ơ ơ quặn gì khi thức trắng đêm. Bao năm nước mắt như suối nguồn chảy vào tim con, mái tóc trắng đành đẫm sương. Dù ai xa vắng trên đường sớm chiều về đường, dù khi mưa trong đời để dầu, dù cho phải nắng nhưng lòng thương chẳng là mau, vẫn mong quay về vui vầy dưới bóng mẹ yêu, vẫn mong quay về vui vầy dưới bóng mẹ yêu, vẫn mong quay về vui vầy dưới bóng.
làng quê bao tháng năm xa xôi cách biệt, trên từng lối mòn hàng tre xưa nay đã già nua, tìm lại mẹ yêu nơi làng quê tháng năm ngóng chờ mong người con. Đã lâu lắm rồi không về thăm mẹ già nơi chốn xưa. Ngược dòng thời gian bao dấu yêu xa xưa trở về, nhớ hoài năm nào mẹ giáng nắng dài nắng dầm sương, nhọc nhằn chăm lo cho đàn con miếng ăn giấc ngủ từng đêm. Những khi gió về bên nhà tranh nghèo ấm êm tình quê. À ơi, tiếng giọng đông đưa chiều mưa, mẹ ru con ngủ, con hỡi, con ngủ cho ngoan. Ngọt ngào tiếng ru âu ơ vẫn còn đây trong lòng con. Giờ này mẹ ơi biết tìm mẹ ở đâu, hỏi từng bờ đê gió hiu hiu mẹ tôi đâu rồi. Mái tranh im lìm nhìn hàng cây ngỡ ngàng buồn yêu. Mẹ hiền yêu ơi suốt đời ghi ơn mẹ cha, mãi không xóa nhòa tháng năm êm đềm sống bên mẹ. Bóng mẹ vào ra lối ngõ quen, tóc xưa dần xóa tóc màu đen. Nhớ con xa khuya nối nhìn khuya một ngọn đèn. Ngược dòng thời gian bao dấu yêu xa xưa trở về, nhớ hoài năm nào mẹ giáng nắng dài nắng dầm sương, nhọc nhằn chăm lo cho đàn con miếng ăn giấc ngủ từng đêm. Những khi gió về bên nhà tranh nghèo ấm êm tình quê. À ơi, tiếng giọng đông đưa chiều mưa, mẹ ru con ngủ, con hỡi, con ngủ cho ngoan. Ngọt ngào tiếng ru âu ơ như vẫn còn đây trong lòng con. Giờ này mẹ ơi biết tìm mẹ ở đâu, hỏi từng bờ đê gió hiu hiu mẹ tôi đâu rồi. Mái tranh im lìm nhìn hàng cây ngỡ ngàng buồn. Mẹ hiền yêu ơi suốt đời con mãi luôn khắc ghi ơn mẹ cha, mãi không xóa nhòa tháng năm êm đềm sống bên mẹ yêu. Mẹ hiền yêu ơi suốt đời con mãi luôn khắc ghi ơn mẹ cha, mãi không xóa nhòa tháng năm êm đềm sống bên mẹ yêu. Mẹ hiền yêu ơi suốt đời con mãi luôn khắc ghi ơn mẹ cha, mãi không xóa nhòa tháng năm êm đềm sống bên mẹ. Thank you.
sơn dài, lời ru theo tháng năm dài, từng lời ngọt ngào à ơi, bên mái tranh đầy yêu thương, chúm chím môi cười, mẹ vui biết mấy con ơi. Cánh tím rau dền, mẹ tôi nuôi lớn khôn tôi, bé đọt mộng tới, luộc rau mâm muối dưa cà, chiều chiều trên đồng đùa vui, bên nhánh sông biệt biệt kêu ngày thơ âu đó, bây giờ đã xa đời tôi. Và từng ngày mẹ mong lớn cũng đâu rồi, mà sao không nhớ quê hương, buồn rồi buồn sao thèm nghe tiếng khóc ban sơ, mãi lo gì áo con sờn dây, có ai quay về mẹ khâu chiếc áo năm xưa, chiếc áo năm xưa, có ai quay về cho mẹ thấy mặt người con kia, bầu trời xa xăm một mình mẹ quạnh hiu, giờ đây mái tóc như mây, cánh cá đầy nỗi lòng nào dơi, có con chim chiều chiều lặng im không hót trên cây, nó đau trong lòng thấy buồn nỗi buồn mẹ thank you.
Là con người ai cũng một lần sanh và tử,
Vì thật ái thì chỉ là mỗi bạn, mà tất cả con người chúng ta chỉ là cách lữ hành dực chất trong khoảng thời gian nào đó rồi cũng phải ra đi. Ôi 89 năm của cuộc đời, 89 năm của cuộc đời này đã trải qua biết bao nhiêu giấc khổ để lo cho con cho cháu. Cha mất đi, mẹ vừa là cha vừa là mẹ, để lo cho tất cả các con các cháu được khôn lớn lên người. Vậy mà giờ phút này thấy mẹ đã thật sự trở về cùng các buổi. Mẹ ơi, con biết nói sao chứ, nghĩa cử và công lao to lớn của cha của mẹ. Vì có lẽ đi khắp thế gian này không ai tốt bằng mẹ, cũng như gánh nặng cuộc đời đâu ai khổ bằng cha. Chắc miệng manh mong không đắp đầy tình mẹ, mấy trời lòng lòng không phụ kính công cha. Tận tạo ra con mẹ nuôi con không lớn, hy sinh cả cuộc đời cha che chở cho đàn con. Nếu như ai còn mẹ xin đừng làm mẹ khóc. Và ai còn cha, nếu như ai còn cha cũng đừng để cha buồn. Vì cha mẹ đã một đời vất vả để lo cho con cái cháu đến ngày khôn lớn. Mẹ ơi, giờ phút thiêng liêng cuối cùng này các con chỉ được nhìn mẹ qua di ảnh thôi. Còn thân xác mẹ giờ đây, suốt cả cuộc đời này không biết tìm đóng góp được. Mẹ ơi, giờ phút thiêng liêng này hãy cho phép con được người tiếp nhận lời cha để nói lên trong sinh thật cao quý như biển trời, như núi non của cha của mẹ. Mẹ ơi, công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Một lần thờ mẹ kính cha cho trọn chữ hiếu với đạo đạo con. Lên non mới biết non cao, nuôi con mới biết công lao mẹ già. Mẹ ơi, lòng mẹ bao la như biển Thái Bình. Cha ca giao mẹ ơi, tình mẹ tha thiết như dòng suối hiền. Còn cao lời mẹ êm ái như đồng lúa chiều. Chỉ giao mẹ ơi, tiếng cha lơ bên thề. Biển rộng hồ mến mông, đất đưa sinh thành. Người đã cho ta đến nhắm đến hình, đó chính là người mẹ đã dạy công giác ngộ, hy sinh cả một đời cho cháu cho con. Ơn nghĩa cao đời sinh tử biển sâu, không làm con các anh chị ơi đừng sao lãng. Nếu như chúng ta chỉ điều kiện nào đó mà sao lãng thì thiếu anh. Tại giờ đây mẹ mất đi rồi, Quỳnh ơi mẹ mất đi rồi thì chúng ta cũng rồi. Ngay đứng xuống sang thì chủ hiếu ơi cho con chưa còn mẹ ơi. Công của cha mà sắp bằng con nay thì nghĩa mẹ cũng phải công như biển rộng sông dài. Mẹ đã cứu mang
chính ta má thù thì ngài. Mẹ ơi sao nhiều phút giây mẹ còn tục đau đớn, chắc con được mà lắc nhau đời trôi tim đau hoang. Lòng mẹ hiền vui sướng biết bao, cùng chơi cha hân hoan niềm hạnh phúc. Xin chặt tay nhau mẹ cha thầm gặp niềm trái già phận trời có đáp ứng được lớn khôn. Kể từ đây anh em chúng con không còn được. Mẹ ơi, xuống cầu trọn mẹ đỡ bỏ. Mẹ ơi, nuôi con thao thức bao đắng nhau nhường. Con đã buồn lắm, mẹ hiền vui sướng biết bao. Mẹ ơi, nuôi con biết cho bao đắng. Đồng đồng dẻo đeo nuôi con tới gần lần cuối mẹ ơi. Dù cho mưa gió khắp qua thân cứ cây, mẹ hà chiều ơi, ngồi sương hay lắm cho bạn tay. Bình quang tài của mẹ, anh em con như muốn được nhìn lại mẹ kính yêu trong giây phút sau cùng. Mẹ ơi, vì lá nhỏ đây thân mẹ đã nằm trong những đất lạnh lùng. Mẹ lại yêu thương cho cháu rồi này nhiều đắng đắng tìm mẹ ở nơi đâu. Mẹ ơi, sông nở khắc khe ông trước đây của con, người mẹ hiểu con chân. Còn gì nữa đâu để con chờ con đợi, chỉ thấy từ đây con đã mất mẹ trong đời. Lòng con thảo chi giọt sương hạt bụi trong mộng từng biệt đồng bao la. Có cha có mẹ thì hơn, không cha không mẹ sao nhau.
Ôi giấc mộng em qua thật là khủng khiếp rồi nói nó đã cướp của
tôi từng hỏi từng yêu trong đời tôi ơi, tôi có là ai, phải chăng là đất mẹ không? Ta như tôi đem trong lòng lửa ơi, lửa hãy giúp ta đẩy cho mẹ
đợi cho cha và mẹ phải cài đi một mũi đâu. Ta còn gặp mất đi tình thương của cha, chỉ một chút mẹ đã là duy nhất. Giờ đây mẹ một mẹ ơi, tất cả các con các tiên trong nước qua đầu tiên đã đem đến cho mẹ cho cha một niềm vui bất tận. Chị ơi, màu sữa bọt của mẹ, màu sữa bọt của mẹ đã cho chị em chúng ta tổ chuyện cả tình thương. Ngay cả lửa sương mẹ vẫn thêm cho con mẹ. Tuổi ấu thơ, tuổi ấu thơ anh em những con sung sướng biết bao nhiêu bên dòng tay cha mẹ. Qua đủ hôn đồng và gào nhạc những lời ta đã lớn lên rồi. Mẹ ơi, con không thể nào quên được nỗi gian khổ của mẹ năm xưa. Các em còn nhớ không? Năm xưa đêm từ đêm mẹ thức trắng canh trâu bên ngọn đèn dầu. Ngồi đêm hai cho đêm chúng ta từng mắt mừng tâm báo cho đêm chúng ta đỡ lạnh lúc nóng về. Con không thể nào quên được nỗi gian khổ của mẹ. Ngày từng ngày mẹ dìu dắt các con qua những con đường nhỏ đập trơn để cho anh em chúng con được đến lớp đến trường. Em ra đây đi quỳ đi, giờ để con chỉ có kia là chúng ta rồi. Quá vui lòng kinh dân chân hấp cho mẹ rồi mẹ ai qua con còn kia là bác con này. Con có tính chất mẹ trong giây phút phút sau. Chúng ta thương việc theo lời kết nguyện để đáp thờ ở dưới pháp luật của đạo. Con xin mẹ hiểu rộng lượng, mẹ ơi hãy cho con được chứng kiến dần người gặp lại. Mẹ ơi, để đời lớn mẹ cho dù vui sẽ được ta nắm dậy gian nan chất giả. Không một lời thì mẹ vang đắt thở tan. Ngày đêm sớm hôm mẹ lặng lội, mẹ đã chạy qua đi bao mưa dòng bờ nắng đôi. Ôi thân mẹ đi bao là khổ cực, nhưng không một lời bác tâm đất tờ tàn. Tình cha nghĩa mẹ con đời con nặng mang, hãy giữ yêu anh con chưa còn một ngày. Mẹ ơi sao mẹ đợi bỏ con, bỏ cháu vô đành. Giờ phút cuối cùng này, con trẻ cúi đầu mong Đức Phật Di Đà gia ân giúp cho mẹ sớm siêu dương biệt lạc cảnh. A Di Đà Phật. Dạ. Dạ kính thưa toàn thể quý quan khách, nghi lễ phán hoàng báo hiếu tiền Phật độc quan, em ở đây. Dạ kính thưa, chỉ còn trong giây phút ngắn ngủi đó thôi thì linh cổ mẹ sẽ thấy được việc đến với những ám kiện cuối cùng. Giờ đây toàn thể đang giáo viên chúng tôi xin được danh tập thức ăn tiền và anh em chúng tôi xin cúi đầu gửi đến gia tộc có nội bên ngoài cũng như quý lắm nhiều xa gần lời cảm ơn sâu sắc. Vì bấy lâu nay gia đình chúng con được sinh sống trong mặt đất tinh thới thân yếu này, được sự giúp đỡ rất nhiều của gia tộc nội ngoại hai bên, cũng như bà con láng giềng xa gần đã cha cha chúng con có được hôm nay. Bên cạnh đó trong việc cư xử với họ hàng, mẹ con có làm điều gì không phải mong trước gia tộc nội ngoại sau với láng giềng quý lòng tha thứ cho, để cho những bên mẹ được nhẹ nhàng nơi chính chúng xin nhận lấy một xá này. Anh em chúng con xin đền ơn. Và giờ đây trước những giờ phút trang nghiêm, toàn gia chúng tôi cũng xin gửi đến trại hợp và làm sáng họ lời thi ấn kỳ dạy để giúp cho tăng gia hoàn thành các điểm trách nhiệm mang tâm cho mẹ. Xin cảm ơn chính quyền địa phương cùng tất cả các cơ quan ban ngành đoàn thể. Toàn gia chúng con xin cung kính cúi đầu thành ơn thầy để đến đây các kinh cầu siêu cho giúp đỡ của mẹ.
xin cảm ơn tất cả những gia đình thông gia thân phận quyến thuộc nội ngoại gần xa cũng như láng giềng lân cận. Xin cảm ơn toàn thể những băng nhạc lễ với tất cả những băng nhạc tay. Và cuối cùng tất cả chúng tôi chân thành cảm ơn đội ngũ dân quan của trại hợp và làm sóng họ. Vì lát nữa đây em vô cùng cực khổ để tìm kiếm đến bụng mẹ đến nơi ác nghiệp cuối cùng. Và đằng sau nhận vào phút quan tài mẹ chúng tôi nằm sâu vào lòng đất. Tất cả chúng tôi cũng kính cúi đầu mời tất cả những khách vui lòng trở lại với gia đình để được nghe thì em chúng tôi những lời cảm ơn. Và sau đó cũng kính mời tất cả các khách ở lại dùng chung ruộng dĩa tình để cho gia đình em chúng tôi được đền tạ trước công ơn. Trước khi những lời tăng nha xin được gửi đến tất cả những khách lời chúc sức khỏe. Năm Đinh Dậu cũng sắp trôi qua và mùa xuân mới cũng sắp đến với quê hương, với mọi nhà. Cái viên xin gửi đến trước gia đình sang quý bà con cô bác anh chị em sang một năm 18 đầy an khang thịnh vượng. Xin cúi đầu kính chúc. Và giờ đây mong tất cả các anh chị các em cháu sống với quan niệm đau khổ và sống một cuộc sống an lành hạnh phúc. Xin cúi đầu kính chúc. Và thưa nghi lễ pháo hoa xin khép lại và giờ đây mời tất cả các em cháu anh nói tất cả các chị các cháu lên lại mẹ lần cuối cùng để cho chúng linh mẹ được nhẹ nhàng và sớm kiếm chút niềm lạc cảm. Và cũng xin mời tất cả những quan khách chúng ta đến sau đến bụng hay đến trước khám biệt của mẹ để bước cá hương và sau đó để nghi lễ với bác được tiếng thật gì đời nhắc một cái đơn. Xin cộng kính mời. Cháu với cô chính lại chị mà thank you.
Từ kiếp sống nhân sinh,
ai luyến nhớ đời đời. Bia mộ kia ghi khắc tên người, ôi lẽ thường chỉ bấy nhiêu thôi, đua đòi nhiều thì khổ thêm thôi. Này bạn ơi xin nhớ cho rằng, dù đường đời và néo về đâu, cuộc đời mình là bụi cát xa xôi, thế gian này chẳng phải riêng ta. Cuộc đời mình là bụi cát xa xôi, thế gian này chẳng phải riêng ta.